Phùng Thiệu Phong đưa con trai Tường Tường đi khám bệnh và trở thành chủ đề bàn tán xôn xao. Sau khi Phùng Thiệu Phong đưa con trai đi khám bác sĩ một cách kín đáo, Triệu Lệ Dĩnh đã đưa con đi bằng xe chuyên dụng. Cả hai vẫn hợp tác ngầm sau khi ly hôn và được gọi là cặp đôi cũ kiểu mẫu. Triệu Lệ Dĩnh thừa nhận rằng điều kiện của đối phương tốt hơn và cô từ bỏ quyền nuôi con chỉ vì muốn con mình phát triển tốt hơn. Cô thẳng thắn chia sẻ rằng cô trở nên dịu dàng hơn sau khi trở thành một người mẹ, chỉ muốn con mình được hạnh phúc và sẽ dành thời gian cho con dù có bận rộn với sự nghiệp đến đâu. Mặc dù cả hai đều bận rộn, họ luôn đặt con trai lên hàng đầu và bảo vệ tuổi thơ ấm áp của con thông qua những tương tác tử tế. Phùng Thiệu Phong mới đây đã đưa con trai đi khám bác sĩ và được một nhiếp ảnh gia chụp lại, gây nên làn sóng tranh luận sôi nổi trong cộng đồng mạng. Với tư cách là một người cha toàn thấy thực sự đáng khen ngợi. Gần đây, Phùng Thiệu Phong được trông thấy xuất hiện tại một bệnh viện nhi, mặc áo nỉ đen và đội mũ bóng chày. Đi cùng cậu con trai 6 tuổi Xiang Xiang đi khám bác sĩ, thể hiện tình phụ tử sâu sắc. Phùng Thiệu Phong lần này ra ngoài thực sự rất khiêm tốn. Anh ấy nhanh chóng rời khỏi bệnh viện sau khi hoàn thành công việc. Con trai anh là Hương Hương được Triệu Lệ Dĩnh lái xe chuyên dụng đến đón, dường như đang đi về phía mẹ mình. Cậu bé nhảy nhót trong xe trông rất hoạt bát. Mặc dù một số tay săn ảnh cho rằng hai người có vẻ tránh mặt nhau 3 năm sau khi ly hôn, điều này thực sự hơi quá đáng. Nhưng Phùng Thiệu Phong không hề tự mình nuôi con hoàn toàn. Mặc dù con trai bị bệnh nhưng ông không hề thông báo cho Triệu Lệ Dĩnh. Thay vào đó, anh đã liên lạc với cô sớm và sắp xếp để Xiang Xiang đến chỗ cô, phá cho bộ phim mới Y Hoa Hướng Dương và có thể không có thời gian đưa đón con. Nhưng ngay khi nghe tin, bà đã lập tức yêu cầu con trai lên xe. Một số cư dân mạng cho rằng đây chỉ là bệnh cảm lạnh thông thường. Dù sao thì xung quanh anh cũng không có nhiều người. Phùng Thiệu Phong trông cũng khá thoải mái. Nhưng chỉ một vấn đề nhỏ như vậy cũng khiến cha mẹ vô cùng lo lắng. Điều này thực sự cho thấy đứa bé quan trọng với hai người này như thế nào. Cuộc ly hôn của hai người này đã gây ra rất nhiều tranh cãi vào thời điểm đó. Có người nói Triệu Lệ Dĩnh làm việc quá sức, không chăm lo được cho gia đình. Những người khác lại nói rằng Phùng Thiệu Phong có gia đình lớn, công ty lớn nên không thể chịu đựng được một người phụ nữ mạnh mẽ. Dù sao thì cũng có đủ loại phiên bản. Giống như một người kể chuyện vậy. Tuy nhiên, cặp đôi đã xử lý tình huống khá gọn bẩn vào nhau. Trên thực tế, tin đồn Triệu Lệ Dĩnh và Phùng Thiệu Phong tránh né nghi ngờ sau khi kết hôn đã lan truyền từ lâu. Trong ngành giải trí, chuyện những người yêu cũ không tương tác hay nhắc đến nhau là chuyện thường thấy, và cặp đôi này cũng không ngoại lệ trước công chúng. Nhưng đằng sau hậu trường, Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh được mọi người gọi là cặp đôi người mẫu. Kể từ khi ly hôn, họ sống kín tiếng, không bao giờ nói xấu nhau và vẫn giữ mối quan hệ tốt đẹp trong cuộc sống hàng ngày. Cả hai thường xuyên chụp ảnh thay phiên nhau chăm sóc con cái và họ muốn ở bên nhau bất cứ khi nào có thời gian. Phùng Thiệu Phong thậm chí còn lái xe chở con trai đến thăm đoàn làm phim của Triệu Lệ Dĩnh và xuất hiện công khai, dường như không có ý định cố tình tránh né sự nghi ngờ. Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh cùng nhau lái xe đưa con đi, giống như vừa đi dự tiệc về. Mọi người đều biết rằng mối quan hệ giữa cha mẹ có tác động rất lớn đến sự phát triển của con cái. Họ rõ ràng hiểu điều này và luôn duy trì sự tương tác tốt đẹp. Nhìn xem, khi đứa trẻ bị bệnh, hai người đã hợp tác rất tốt. Phùng Thiệu Phong phụ trách đưa đứa trẻ đến bệnh viện, Triệu Lệ Dĩnh có lẽ đã sắp xếp xe bảo mẫu chờ ở cửa bệnh viện. Sau khi đứa trẻ khám bệnh xong, Phùng Thiệu Phong trực tiếp đặt đứa trẻ lên xe, quay người rời đi không chút chậm trễ. Sự phối hợp giống như một màn diễn kép, với một diễn viên phụ và một diễn viên hài hước. Và nhịp điệu thì vừa phải. Cư dân mạng cũng thấy khá buồn cười và gọi đây là cuộc đua tiếp sức nuôi dạy con cái. Đúng vậy. Một người chịu trách nhiệm giao hàng và người kia chịu trách nhiệm nhận hàng. Sự phân công lao động rõ ràng và hiệu quả khá cao.
Mặc dù bố mẹ anh đã ly hôn nhưng ít nhất cả bố và mẹ đều quan tâm đến anh. Đây thực sự là một điều may mắn. Nói về điều đó, tỷ lệ ly hôn hiện nay đang tăng nhanh như tên lửa. Phải làm gì với con cái sau khi ly hôn? Đây là một vấn đề lớn. Một số cặp vợ chồng đã ly hôn có thể cãi vã dữ dội về vấn đề con cái đến mức họ trở thành kẻ thù của nhau. Đứa trẻ bị kẹt ở giữa, không cảm thấy gì cả, và đang vô cùng đau khổ. Hãy nhìn Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh. Mặc dù đã ly hôn, họ vẫn có thể ngồi lại và thảo luận mọi việc một cách bình tĩnh vì lợi ích của con cái. Đây là một ví dụ tốt cho mọi người. Điều này có nghĩa là gì? Điều này cho thấy các cặp đôi ly hôn trưởng thành nên duy trì sự giao tiếp và hợp tác cơ bản. Nếu không phải vì trẻ em vô tội và không nên phải chịu đau khổ vì chuyện của người lớn. Việc cha mẹ ly hôn đã đủ khó khăn đối với trẻ em. Nếu cha mẹ cứ tiếp tục công kích, nói xấu lẫn nhau thì vùng bóng tối tâm lý của trẻ có thể sẽ lớn hơn cả Thái Bình Dương. Vì vậy, ngay cả khi các cặp đôi ly hôn không thể là bạn bè, họ ít nhất cũng nên là cha mẹ đủ tư cách. Đừng sử dụng con cái như vũ khí hoặc công cụ để trả thù người khác. Những gì trẻ em cần là tình yêu thương, sự chăm sóc và một môi trường ổn định để lớn lên. Chứ không phải là chiến tranh giữa cha mẹ. Hãy nghĩ đến Phùng Thiệu Phong và Triệu Lệ Dĩnh, một người bận rộn đóng phim, một người bận rộn chăm sóc con cái. Tuy họ đã có cuộc sống riêng nhưng tình yêu thương của họ dành cho con cái vẫn không hề giảm sút. Phương pháp truyền cảm hứng nuôi dạy con cái khi này có thể truyền cảm hứng cho riêng, hoàn cảnh của mỗi gia đình đều khác nhau và chúng ta không thể khái quát hóa được. Nhưng có một điều chắc chắn là lợi ích của trẻ em luôn được đặt lên hàng đầu. Chỉ cần bạn luôn nghĩ đến con cái mình thì sẽ luôn có nhiều giải pháp hơn là vấn đề. Một số người nói rằng ly hôn giống như một trận động đất, có thể gây ra thiệt hại lớn cho gia đình. Nhưng sau một trận động đất, nhà cửa phải được xây dựng lại. Các cặp vợ chồng đã ly hôn, giống như những người sống sót sau trận động đất, phải cùng nhau xây dựng lại ngôi nhà tinh thần cho con cái mình. Đây không phải là nhiệm vụ dễ dàng và đòi hỏi nỗ lực to lớn từ cả hai bên. Chỉ bằng cách buông bỏ những hận thù trong quá khứ, học cách giao tiếp, học cách thấu hiểu và học cách tôn trọng, chúng ta mới có thể tạo ra một môi trường tương đối ổn định để con cái mình lớn lên. Nhìn Phùng Thiệu Phong kìa, anh ấy đang đăng ký, chờ bác sĩ, ông không hề lơ là bất kỳ trách nhiệm nào của mình với tư cách là một người cha. Về phần Triệu Lệ Dĩnh, mặc dù bận rộn với công việc nhưng khi con bị bệnh, cô đều nhanh chóng chạy đến. Sự chăm sóc của bà với tư cách là một người mẹ không hề bị ảnh hưởng. Thành thật mà nói, khi hai người này ly hôn, đứa con của họ thậm chí còn chưa được 3 tuổi. Thông thường, trẻ em thường theo mẹ. Nhiều ngôi sao nữ sẽ phải đấu tranh quyết liệt để giành quyền nuôi con khi ly hôn, nhưng Triệu Lệ Dĩnh thì không. Cư dân mạng có lúc hơi bối rối. Làm sao Triệu Lệ Dĩnh có thể từ bỏ quyền nuôi con trai khi cô dành cho con nhiều tình thương của một người mẹ đến vậy? Sau đó, cô tham gia chương trình tạp kỹ ở nhà hàng Trung Hoa, và hiếm khi tiết lộ suy nghĩ thực sự của mình. Khi được hỏi về điều này, cô chỉ thản nhiên nói rằng điều kiện nhiều người có thể hiểu được sau khi nghe điều này. Tuy độ nổi tiếng của Phùng Thiệu Phong trong giới giải trí thấp hơn Triệu Lệ Dĩnh một chút nhưng anh lại là con trai thứ hai trong một gia đình giàu có. Anh ấy không cần phải lo lắng gì về cuộc sống của mình cả, vì gia đình anh có nguồn lực và mối quan hệ rất lớn. Nói về Triệu Lệ Dĩnh, cô ấy là một cô gái bản địa đến từ vùng nông thôn Hà Bắc. So với Phùng Thiệu Phong, xuất thân của hai người chênh lệch khá lớn, không dễ gì dùng tiền để bù đắp được. Tuy nhiên, bất chấp điều đó, Triệu Lệ Dĩnh vẫn dành cho con mình rất nhiều điều trong khả năng của mình. Triệu Lệ Dĩnh thẳng thắn chia sẻ rằng cô đã thay đổi rất nhiều sau khi trở thành mẹ. Cô ấy từng rất cạnh tranh với chính mình và thế giới bên ngoài, nhưng bây giờ thái độ của cô ấy đã trở nên nhẹ nhàng hơn nhiều. Bà hào phóng nói rằng bà sẽ không quá nghiêm khắc với con trai mình và chỉ khi sự nghiệp đang thăng tiến.
Triệu Lệ Dĩnh không có thời gian để bắt đầu một mối quan hệ mới, nhưng mỗi khi có kỳ nghỉ, cô đều tận hưởng thời gian bên con trai và cố gắng hết sức để trở thành một người mẹ tốt. Mặc dù Phùng Thiệu Phong được chụp ảnh đang có mối quan hệ mới, anh vẫn dành phần lớn thời gian cho các con và luôn rất quan tâm đến con trai mình. Mặc dù hai người đã ly hôn, nhưng tình yêu họ dành cho con cái vẫn như dòng nước chảy không bao giờ ngừng. Họ đã chứng minh bằng hành động của mình rằng các cặp đôi ly hôn cũng có thể cùng nhau làm việc như những người bạn để bảo vệ sự phát triển lành mạnh của